Xin chào các bạn, chào mừng các bạn cùng đến với Tung Tăng TV. Hôm nay mình đang có mặt tại thành phố Cần Thơ và các bạn có thể thấy phía sau lưng chúng ta một cái khung cảnh buổi sáng rất là náo nhiệt. Và mình đang đứng ngay ở chợ Phong Điền, một cái địa điểm mà được người dân khuyến cáo là vẫn giữ được những nét rất là cổ từ chính vùng sông nước này. Ok, phía sau mình phân phà đang vào và để đón khách lên. Tí nữa chúng ta sẽ nói chuyện tiếp. Đây, một cái khung cảnh trên sông rất là hay. Các em đi học phải qua sông đúng không? Ồ, bác lại gạch. Chào chú, chào đây. Rất là hay bởi vì ở đây thì xe sẽ vận chuyển cho bà. Ok. Vâng, thưa các bạn, chúng ta sẽ cùng nhau trải nghiệm với khu chợ Phong Điền, một cái chợ được gọi là giữ được cái nét văn hóa từ rất là lâu đời ở tại Cần Thơ. Mà bản thân đến bây giờ thì chợ Cái Răng thì nó thiên về du lịch nhiều hơn. Và chúng ta sẽ trải nghiệm ở hai chợ ở tại Cần Thơ mà mình cảm nhận là nó giữ được nét văn hóa. Và bên mình nãy giờ phải giới thiệu người đẹp đúng không? Đây là bạn Loan, người ở đây luôn, ở Cần Thơ luôn. Loan sẽ cùng chúng ta trải nghiệm trong cái quá trình này và sẽ chia sẻ cho chúng ta những điều cho bạn biết. Hai mọi người. Bây giờ thì sẽ đi xuống và sẽ xuống thuyền. Thì chắc chắn là những cái người sống ở đây chưa chắc đã biết được là cái khu chợ này sẽ hoạt động vào lúc nào đâu. Từ 4 đến 5 giờ sáng và tan vào lúc tầm khoảng 7 đến 8 giờ. Và khu chợ này nằm cách trung tâm thành phố Cần Thơ nó tầm khoảng 17 cây số. Ok, chúng ta sẽ bắt đầu. Đây là ông chủ xuồng hay chủ đò nhỉ? Ở đây là chủ đò à? Ở đây phương tiện là gọi là đò chứ đúng không? Đúng rồi. Đò. Ghe đò. Thì buổi sáng phải liên hệ với một ông chủ nào đấy để thuê cây đò. Thôi đi em, đi lên đây. Chúng ta sẽ bắt đầu nha. Đi qua đây, đò. Đấy, cái cảm giác chúng ta ngồi trên này thì nó hơi bị lênh đênh. Dạ. Bước xuống đi, hơi lênh đênh sóng nước. Em xuống đi, bước xuống đi. Tự nhiên băng hai người. Hôm nay chúng ta sẽ cùng trải nghiệm trên một cái phương tiện nó rất là độc đáo ở trên vùng sông nước. Đó là đua xuồng, không phải đua xuồng mà có nghĩa là ngồi trên xuồng. Và chúng ta sẽ trải nghiệm cùng với bạn Loan. Bạn Loan sẽ cùng chúng ta đi trên sông tại thành phố Cần Thơ. Chợ Phong Điền cách trung tâm thành phố Cần Thơ 17 km. Thì ở đây thì anh thấy là hầu như mọi cái sinh hoạt trên sông và nó vẫn giữ được những cái nét rất là cổ những ngôi nhà bên sông đúng không? Và cảm nhận của anh ngồi trên sông nước nó lênh đênh thế này, nó ngồi gần một cô gái rất là xinh đẹp nữa thì chắc chắn mọi người cũng rất là thích. Ok, thì bây giờ chúng ta sẽ quay lưng lại để có thể ngắm toàn cảnh ở phía trước của chợ nổi Phong Điền này sẽ có những điều gì lý thú. Phong Điền, chợ nổi trên sông, bồng bềnh mặt nước, chợ đông sớm chiều. Thưa các bạn, hai câu thơ đó đã nói lên sự hấp dẫn thúc giục chúng ta khám phá nét hoang sơ của chợ Phong Điền. Và nghe qua tên thì các bạn sẽ nhầm với một địa danh ở cố đô Huế. Nhưng không, ở Cần Thơ cũng có Phong Điền. Và đến với chợ nổi Phong Điền thì chúng tôi đã thức dậy lúc 4 giờ sáng di chuyển về đây. Sau khi thuê được thuyền và tự do di chuyển thì chúng tôi bắt đầu hành trình trải nghiệm thực tế. Đây chính là một chợ nổi để mua bán và trao đổi hàng hóa của bà con miền Tây. Một địa điểm tham quan hấp dẫn của sông nước ngay tại thành phố Cần Thơ. Chợ nằm ngay ngã ba sông, nơi sông Cần Thơ phân lưu khỏi dòng sông Hậu và cách trung tâm thành phố Cần Thơ khoảng 17 km về phía đông nam. Chợ đông nhất vào lúc 4 đến 5 giờ sáng và khi mặt trời vừa chớm mọc. Đến lúc khoảng 7-8 giờ là mặt trời lên cao thì chợ cũng sẽ tan dần. Và để di chuyển tự do thì không phụ thuộc vào thời gian thì các bạn nên thuê riêng một chiếc ghe với giá khoảng 200.000 đồng. Chúng ta có thể thích về lúc nào cũng được với số lượng từ 4 đến 6 người. Chợ nổi Phong Điền là một trong những điểm tham quan đặc sắc nhất ở Cần Thơ.
Đây là một nét văn hóa ở vùng đồng bằng sông nước Cửu Long và thu hút rất nhiều khách du lịch, đặc biệt là khách du lịch nước ngoài. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau trải nghiệm thực tế và thưởng thức cuộc sống tại đây nhé. Thưa các bạn, chúng ta đang đến khu chợ nổi thì buổi sáng các bạn có thể thấy một cái khung cảnh rất là tấp nập. Hầu như thì tất cả bà con đều mang đồ những cái có thể gọi là nông hải sản này, đúng không? Nông sản. Đấy, và trên xuồng có thể có những cái đồ ăn sáng ở trên xuồng luôn. Ở đây thì khách du lịch thập phương đến cũng khá là đông các bạn. Đấy, ở trên ghe có thể thấy rất là nhiều Vào những ngày giáp Tết, chợ nổi Phong Điền tấp nập ghe xuồng lên xuống hàng. Và từ 23 đến 29 tháng Chạp là những ngày xôm nhất của phiên chợ ngày Tết. Bởi lúc này là cao điểm mùa mua sắm Tết của người dân miệt sông nước Cần Thơ. Mỗi ngày thì chợ đón hàng ngàn lượt tàu bè từ khắp nơi đến mua bán đủ loại như là hoa cúc, mai vàng, dưa hấu, bánh kẹo và tất cả những loại rau củ quả. Đi chợ nổi Phong Điền trước đây vào những ngày Tết thì các bạn chỉ cần nhìn vào những cây bẹo, những cây sào dạng như cắm ở trên mũi của cây thuyền và bạn có thể cập xuống đúng thuyền hàng cần mua. Trên bờ có hàng gì thì ngay chợ nổi ngày Tết cũng có hàng đấy, không thiếu bất cứ điều gì. Wow. Đó là ăn củ tiêu hay gì con cậu? Cô bán cái gì con? Củ tiêu với củ tiếu với mì. Mắm không? Không thật là chứ không mắm. Bỏ mắm thì mình bỏ mắm vô. Tôi 15 ngàn. Bún riêu hả cô? Chị ăn gì chị? Có một bún riêu không? Ăn thử câu đi. Em ăn đi. Bún riêu luôn đây. Bún riêu đi. Có mì riêu không? Có mì riêu không? Mì gói không cô? Ăn mì. Em gói không chị ơi? Một tô mì chứ gì ơi. Mì gói ăn không? Dạ. Con không đi trả hả cô? Chị ở đây không có trả. Ủa vậy hả? Em bán bình dân cưng ơi. Em muốn trả. Cô ơi. Dạ. Cho tô nữa cô. Không có ngon. Không đâu à. Được ha, ăn được không? Ăn được, ăn được. Bạn ca quên đó. Không phải của con đâu. Đường lấy một ít ăn không? Không không. Dạ không. Không có hả? Một tô bún riêu có ít cô nha. Thưa các bạn, nắng lên thì chúng ta sẽ cùng nhau thưởng thức những món ăn bán ở trên sông. Và hãy xem, đây món ăn này, cái này là cái gì, là bún gì đây nhỉ? Bún mắm. Bún cua, cái này là mắm. À, bún cua. Bún mắm tôm.
bún mắm tôm. Chúng ta được ăn hôi được mà. Cái này là mắm nha các bạn. Có một miếng chanh rồi người ta bỏ luôn hẳn ở trên cái thìa để chúng ta có thể vắt vào trong tô luôn. Còn bên này là em ăn mì tôm à? Mì tôm thì gồm có mì tôm này, một miếng huyết, mấy miếng thịt nạc. Cái trên này là gì đây? Cà chua. Cà chua. Rồi ở đây một miếng huyết, một cái củ cải, rau muống, đúng không? Còn bên này là bún thì nó cũng tương tự như vậy thôi. Thành phần nó cũng tương tự như cũng củ cải này. Bên này là mấy miếng thịt này, cà chua, rau, rồi mắm, ớt đây cay lắm. Một tô này là bao nhiêu tiền cô? 15.000 à. 15.000 à? Cho con xin miếng Người khách nước ngoài hay là khách Việt Nam bán như nhau đúng không? Bán bằng nhau à? Bằng nhau rồi. Đó. Cái cảm giác mà chúng ta ngồi ở trên thuyền và ăn thì cái lênh đênh nó kiểu như là vừa ăn vừa uống bia ấy, hay là uống rượu ấy, đúng không? Nó khác hẳn so với chúng ta ăn bình thường ở trên bờ. Và xung quanh thì các bạn có thể lắng nghe tất cả những cái tiếng máy của xuồng, giống như xe phân khối lớn trên sông đi bầm liên tục luôn. Một cái cảm giác mà có ý là cực kỳ khó tả các bạn. Đấy. Ở bên này thì vẫn bán. Các bạn của mình sau vẫn chiến đấu. Thôi ăn thôi. Mì tôm, về đây vẫn ăn mì tôm. Đấy, mình phải ăn nghệ thuật. Các bạn thấy là nếu như mà ăn thì mình không muốn vắt chanh sớm thì chúng ta phải bỏ như thế này. Ăn phần xác trước, phần cái trước, đúng không ạ? Đây là bún các bạn. Rồi tí rau giá này. Vị mắm. Nó đâu có thơm đâu, nó đâu có hôi đâu, nó thơm mà. Đúng rồi, thơm. Mày sợ nó không được á. Anh cái gì ăn cũng được hết, trừ bu lon ốc vít ra là anh ăn không được thôi. Nhưng cái đấy là bắt buộc mình phải bán, đúng không? Cái em ở đây thì có thường xuyên đi trải nghiệm như thế này không? Cũng ít đúng không? Bởi vì sợ nước kìa. Không biết bơi à? Không biết bơi lại ném xuống sông cho phát này. Cái hương vị của tô bún nó rất là đậm. Bởi vì ở miền Tây thì mình có cảm nhận là cái vị của tô bún nó có vẻ ngọt hơn một tí xíu, đúng không? Nó có vẻ ngọt hơn một tí xíu. Và cũng rất là dễ ăn. Với trị giá là 15.000 đồng thì mình nghĩ là đi du lịch khắp nơi thì có lẽ 15.000 đồng chúng ta khó để mà ăn lắm. Chỉ có đủ mua ổ mì ổ ấy ở tại Hà Nội hay Sài Gòn. Đấy, đại loại như thế cũng khá khó để mà có thể mua được những cái thứ khác, mà có lẽ là mình không biết cái chỗ để mà mua những thứ rẻ hơn. Nhưng mà hầu như là mình đi du lịch thì về miền Tây này giá thành rất là rẻ. Tuyệt vời. Các bạn có thể nghe cái tên Phong Điền thì có một chút gì đó nó nghe nó rất là Huế, đúng không ạ? Ở Huế cũng có huyện Phong Điền, và ở Cần Thơ cũng có Phong Điền. Nó có cái điều gì đó. Và khi mình bắt đầu về Cần Thơ thì nghe các bạn bảo đi về chợ Phong Điền thì mình cứ nghĩ là có ai có nhầm hay không, nhưng mà thực sự là không nhầm. Ở đây có Phong Điền. Đấy, tương tự như Huế. Còn bây giờ mình sẽ ăn nha. Rồi, ok, nó chơi chứ ăn cay là bỏ cay, ăn ít bỏ ít chứ bỏ ăn cay ta ăn được không? Rồi bây giờ chúng ta sẽ trải nghiệm cà phê trên sông. Đây, một ly cà phê bao nhiêu tiền bác ơi? Cà phê gì? Cà phê sữa là bao nhiêu? Cà phê sữa 15.000. 15.000, còn cà phê đen? Cà phê đen 10.000. 10.000. Đấy, thế thì cà phê đen 10.000 có giảm giá không? Ví dụ như cháu lần đầu về đây bán 9.000 không? Không thì bán 11.000 cũng được mà. Em không còn tiền 8.000, 5.000 chú Việt lấy. Đấy, rất là dễ thương rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ gọi một ít cà phê. Anh em uống cà phê gì đây? Anh uống gì? Bỏ thịt chú được, chị Tư ơi. Gọi đơn. Trà lai không vậy chú? Chút trà chút cà phê. Dạ đúng rồi đó. Miếng cà phê cho con. Trà lai. Rồi đúng rồi đó chú. Có một ly cà phê sữa. Anh em uống cà phê gì đây? Ôi, cậu gì đó. Rồi, đây là cà phê sữa trên sông.
Một cốc cà phê này mấy ở 15.000 đúng không? 15.000. Nắng đã lên. Tây Bắc á. Thầy á. Đây là trà lai đúng không? Là cái này thì chúng ta về khu vực sông nước miền Tây thì mới có những cái món như thế này. Rất là lạ đúng không? Một ly đầy đá. Dạ. Và thêm cái cách pha chế là như thế nào em? Dạ là trà đường rồi dằn một miếng cà phê vô. Dầm một miếng cà phê vô. Dạ. Đó, ra trà lai. Lai là lai thế này á. Lai là lai cà phê. Lai cà phê. Nó rất là lạ. Con ly trà lai luôn. Mà Mai làm ngọt ngọt á. thôi đừng có làm ngọt. Thôi này với con uống ly này đi. Ly sao làm ngọt cho con nha chú. Ngọt. Thường buổi sáng thì ở đây họp chợ là lúc 4-5 giờ sáng đúng không? Mà tầm khoảng 7-8 giờ sáng là nghỉ hả bác chị? Dạ. Mà ở cái khu vực Cần Thơ này thì em nghĩ là riêng có mỗi Phong Điền này là vẫn giữ truyền thống thôi. Dạ. Còn trên chợ nổi Cái Răng thì đa số thiên về khách du lịch nhiều hơn, nên là người ta có thể dậy sớm một tí xíu. Một tí xíu thôi, tức là tầm khoảng 7-8 giờ gì đấy để mà 9-10 giờ có thể phục vụ khách du lịch được. Nhưng mà riêng ở Phong Điền này là cái truyền thống rồi, phải 4-5 giờ dậy. Thế đến tầm 7-8 giờ thì chắc là bán chai. Nhiều lúc chắc là nhập hàng từ trên này đem về bán Cần Thơ ở dưới chợ nổi Cái Răng á. Khoai, Khoai son hả? bí, nông sản. Con cà. Tha vô đi. Em mở ha, cứ ha. Sao kiểu vậy để em biết một kiểu. Nắng lên. Tạm chia tay với chợ nổi Phong Điền với nhiều kỷ niệm khó quên. Đây là điểm đến lý tưởng nhất nếu như bạn ghé chân tại Cần Thơ và muốn trải nghiệm những cảm xúc lạ, gần gũi, mộc mạc và chân chất nhất của người dân miền Tây sông nước. Đối với những người hoạt động mua bán ở chợ nổi thì chiếc ghe dùng để chở hàng hóa cũng là căn nhà di động. Mọi hoạt động, mua bán, sinh hoạt của gia đình đều diễn ra trên ghe. Khoảng không gian tuy hẹp nhưng cũng đủ gói ghém những vật dụng cần thiết trong cuộc sống hàng ngày. Và nếu bạn đến chợ nổi Phong Điền lúc sương còn mờ phủ cả khúc sông, vẫn có người qua kẻ lại. Mặc dù nó không đông đúc như trước đây, nhưng vẫn giữ được cái nét đặc trưng nhất của chợ nổi và vẫn còn giữ được những hồn quê vốn có của nó. Bất cứ ai được sinh ra và lớn lên ở miệt vườn sông nước miền Tây này đều muốn giữ lại, và chính lẽ đó làm sao để bảo tồn và khôi phục lại nét đẹp văn hóa của chợ nổi Phong Điền đang dần dần bị mai một chính là sự trăn trở đặt ra trong thực tiễn và có nhiều biến động như hiện nay.